Tôi chỉ là ra ngoài gặp tai nạn xe thôi. Không ngờ trong lúc đưa vào phòng cấp cứu lại nhận được hệ thống có thể biến mọi thứ trở nên thành thật. Mà tôi thì nhất thời bốc đồng, lại dám đem số lần thành thật tiến hành thành thật vô hạn. Này người anh em, rốt cuộc người có biết dùng hack không vậy? Có tận 8 cái người luôn, thật sự lắc quá rồi. Thành thật à? Không ngờ ngày đầu tiên đi làm đã gặp phải cái tên lão lục nham hiểm như ngươi. Bảo ngươi thành thật chứ không bảo ngươi giới hạn số lần thành thật. Thành thật à? Khởi động hạn chế chức năng, hạn chế năng lực. Năng lực thành thật không thể sử dụng trồng chất. Anh, xin lỗi đồng tử, tôi sai rồi, giải trừ hạn chế cho tôi đi mà. Nếu ngươi đem năng lực thành thật đi thành thật, khiến bản hệ thống tiến hóa thành hệ thống thành trăm, thì ta sẽ tha thứ cho ngươi, thành thật. Đậu xanh, ngươi đúng là không có chút võ đức nào. Ngươi hạn chế rồi sao? Thần tượng của ta năng lực thành thật không thể sử dụng trồng chất mà, chết tiệt. Giờ có 10 cái hệ thống, có phải tôi có thể trồng chất 10 lần rồi không? Còn nữa, nếu tôi thật sự làm theo lời ngươi nói, biến thành thật nhân 10 dấu nhân 10 thành hệ thống thành trăm, vậy thì giới hạn số lần sử dụng có phải sẽ bị reset về lại một lần như lúc đầu không? Ngươi đúng là một cái hệ thống gian xảo. Rốt cuộc là ai gian xảo hả? Tên này thế mà không mắc bẫy. Chuồn lẹ, không chơi với hắn nữa. Cảnh báo, hệ thống của ngươi đang khẩn cấp thoát ly. Bye bye nhé, không bao giờ gặp lại. Đồng tử mà cũng biết bỏ chạy sao? Đồng tử, ngươi còn đó không? Xem ra chạy thật rồi. Chạy thì chạy thôi, năng lực thành thật vẫn còn là được. Bảo các người đưa người vào nhà xác, sao các người lại đưa vào phòng bệnh? Lại còn là phòng VIP nữa. Bệnh viện các người định cố tình vào tiền đúng không? Vị người nhà bệnh nhân này, xin hãy bình tĩnh. Trần Vô Địch, anh ấy cho dù có là ai đi nữa thì khí huyết đều bị đánh tan rồi, đã là một người chết rồi. Vết thương loại này, chết sớm đầu thai sớm. Khí huyết bị đánh tan cũng không phải là không thể chữa khỏi. Chỉ cần có khí huyết đan, bệnh nhân là có thể tiếp tục sống tiếp. Khí huyết đan, ngươi có biết khí huyết đan tốn bao nhiêu tiền không? Ngươi tưởng tiền nhà ta là gió thổi tới chắc. Lão nương chỉ là mợ của cái đứa nhỏ đó thôi sao? Không phải mẹ ruột của nó. Mau chóng chuyển sang phòng bệnh thường đi. À không đúng, mau chóng làm thủ tục xuất viện đi. Quách Phương Đống, đều tại ông năm đó cứ nhất quyết đòi đón cái đứa nhỏ đó về. Những năm qua nó đã tiêu tốn bao nhiêu tiền của nhà ta rồi. Hai người này chính là cậu và mợ của nguyên chủ thân xác Trần Vô Địch. Sau khi cha mẹ nguyên chủ tử trận đã nhận nuôi nguyên chủ, chỉ vì cha mẹ nguyên chủ đều là vũ giả, cho nên mục đích họ nhận nuôi nguyên chủ cũng chỉ là để thừa kế di sản mà cha mẹ nguyên chủ để lại và tiền tuất. Ngay mấy ngày trước, họ đã xúi giục nguyên chủ đi hái cho con trai mình một loại linh của có tên là vật luyến của. Một thân một mình đi tới vùng dã ngoại, kết quả bị sinh vật chưa xác định vây công. Lúc được cứu về thì đã mất mạng rồi. Trần Vô Địch ở một thế giới song song khác, bị xe tải tông trúng, mới miễn cưỡng nối tiếp được hơi thở cuối cùng này. Vốn tưởng nó trở thành vũ giả thì có thể giúp đỡ gia đình một chút, kết quả chỉ để nó ra dã ngoại giúp Tiểu Phong hái. Mấy của này mà đã bị đánh cho như chó chớt rồi. Nhưng năm đó nếu không đón Trần Vô Địch về, di sản và tiền tuất của cha mẹ nó cũng sẽ không đến lượt nhà ta. Đó đều là tài nguyên tu luyện của ta mà. Dù sao nó cũng đã tròn 18 tuổi rồi, sống chết gì cũng không liên quan đến ta. Đừng hòng bảo ta trả tiền viện phí cho nó. Không ngờ nguyên chủ là một vũ giả, mà ở cái thế giới tôn sùng vũ giả này lại có thể thê thảm như vậy. Còn lại 7 ngày thọ mệnh, nếu đã có kim thủ chỉ rồi thì nhất định phải làm gì đó thôi. Mê mông. Sau bảng điều khiển hệ thống này hình như còn có bóng chồng. Chẳng lẽ sau khi ta nhân hệ thống lên 10 lần, bảng điều khiển hệ thống cũng biến thành 10 cái rồi sao? Ha ha ha, khi Trần Vô Địch cố gắng mở 9 cái bảng hệ thống còn lại, nhưng trước sau vẫn không thể mở được, cuối cùng chỉ đành từ bỏ. Thử năng lực thành thật trước đã. Nói rồi anh nhìn, giống như một chai trên tủ đầu giường bên cạnh, nước vào một quả quýt. Sau khi thẩm nghiệm thành thật trong lòng, một quả quýt ban đầu bỗng chốc biến thành 10 của ý, hệt như nhau, thực sự thành thật rồi. Đúng rồi, trước khi hệ thống bỏ chạy, nó đã giới hạn mình không được dùng cộng dồn. Nghĩ đến đây, anh liền thử một chút. Đối với quả quýt đã được thành thật trên tủ đầu giường, anh lại niệm thành thật một lần nữa. Tuy nhiên, quả quýt lại không có phản ứng gì. Hóa ra kiểu không thể cộng dồn này là những vật phẩm đã thành thật rồi thì không thể tiếp tục thành thật nữa. Xem ra dù đã thành thật hệ thống thì cũng không phá vỡ được. Giới hạn cộng dồn thành 10, nhưng phía sau giao diện hệ thống vẫn còn 9 giao diện khác nữa. Nếu mình tìm được cách kích hoạt 9 giao diện kia ra, chẳng phải có thể tiếp tục cộng dồn thành 10 sao? Thôi bỏ đi, cái này để sau này từ từ nghiên cứu. Có lẽ mình có thể đặt giới hạn thời gian cho việc thành thật, rồi đợi nó tự động giải trừ trạng thái thành thật, chẳng phải là có thể sử dụng lặp lại sao? Nghĩ đến đây, ánh mắt của Trần Vô Địch lại nhìn vào chai nước khoáng bên cạnh của quýt. Thẩm nghiệm thành thật trong 1 giây, chai nước khoáng ban đầu vốn chỉ có 1, lập tức biến thành 10 chai. Nhưng 1 giây sau, những chai nước dư thừa biến mất, chỉ còn lại chai ban đầu. Vừa dứt lời thành thật 1 giây, chai nước còn lại một lần nữa biến thành 10 cái. 1 giây sau, 9 cái còn lại lại đồng thời biến mất. Ha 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 ha. Thực sự được nè, một ngày không tận dụng Bắc là cả người khó chịu. Ha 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 ha. Hỏng rồi, suýt quên là mình bây giờ sắp chết rồi, anh ha. Năng lực thành thật của mình bị hệ thống đáng ghét giới hạn, không thể cộng dồn thành thật. Nhưng cơ số thành thật càng lớn thì lợi ích thu được càng nhiều. Điều mình cần làm bây giờ là mở rộng quy mô nền tảng của bản thân. Trong ký ức của nguyên chủ, thế giới này sở hữu đủ loại linh của thần kỳ với các năng lực khác nhau, cùng với đủ loại thuốc kéo dài tuổi thọ và dược tề giúp cường hóa cơ thể. Trước đó có thể dùng thành thật tạm thời,
Tuổi thọ thành thật. Thời hạn 3 ngày, lời vừa dứt. Trên bảng hệ thống, tuổi thọ từ 7 ngày ban đầu trong nháy mắt đã biến thành 70 ngày. He he, tạm thời không chốt được rồi. Không đúng. Tuổi thọ đã thành thật, nhưng cơ thể mình vẫn vô cùng yếu ớt. Không phải vấn đề ở tuổi thọ, mà là khí huyết. Trần Vô Địch lập tức phản ứng lại. Ở thế giới này, một người trưởng thành khỏe mạnh, chỉ số khí huyết vào khoảng 50 đến 70. Vượt quá 70 chính là chuẩn vũ giả. Khi khí huyết đột phá 100 thì chính là vũ giả. Còn chỉ số khí huyết bằng 5 thì chẳng khác gì người chết. Khí huyết thành thật. Thời hạn 3 ngày. Khắc tiếp theo, chỉ số khí huyết của Trần Vô Địch ngay lập tức từ 5 biến thành 50. Trần Vô Địch vốn đang bị liệt toàn thân, ngay lập tức cảm nhận được một cảm giác quen thuộc đã mất từ lâu, lan tỏa khắp cơ thể. Cử động được rồi. Trần Vô Địch, ngươi đã đủ 18 tuổi rồi, không còn chút quan hệ nào với nhà chúng ta nữa. Tiền viện phí và tiền thuốc của ngươi cũng đừng có tìm ta mà đòi. Ta không có nghĩa vụ phải đưa tiền cho ngươi. Kỳ tích, đúng là kỳ tích. Khí huyết của bệnh nhân đã hồi phục và đạt mức 50. Khí huyết của em hồi phục rồi. Thầy Từ Trì, giáo viên chủ nhiệm của Trần Vô Địch, đối với nguyên chủ cũng hết sức chăm sóc. Hồi phục là tốt rồi, hồi phục là tốt rồi. Khí huyết của nó chẳng phải đã bị đánh tan rồi sao? Sao có thể hồi phục được? Chuyện này cần phải kiểm tra mới có thể đưa ra kết luận được. Hiện tại chỉ số khí huyết của bệnh nhân đúng là 50. Được làm cái đồ ăn chảo đá bát này, dám lén lút chiếm đoạt vật luyến của Hiểu Phong. Một cổ vật luyến của trị giá 1 triệu tệ. Nếu cái đồ ăn chảo đá bát này không đưa ra được số tiền đó thì sẽ do ông bồi thường. Người đàn bà chĩa mũi nhọn về phía giáo viên chủ nhiệm Từ Trì, bởi vì Trần Vô Địch đã được chuyển từ nhà xác sang phòng bệnh VIP. Cùng với toàn bộ viện phí và tiền thuốc men trong thời gian này đều là do Từ Trì ứng trước. Cách Diễm Hà, bà đừng có quá đáng. Cổ vật luyến đó vốn dĩ là do Trần Vô Địch hái được. Sao có thể trở thành của bà được chứ? Khá làm nhóc con, vẫn chưa đến mức quá ngu, biết ăn luôn cả của vật luyến. Lúc này, ngay cả Từ Trì cũng cảm thấy Trần Vô Địch là nhờ ăn của vật luyến mới hồi phục được khí huyết. Bởi vì ngoài điều này ra, cũng không còn cách giải thích nào khác. Tôi không quan tâm, nó đã đồng ý đưa của vật luyến cho con trai tôi rồi. Bây giờ nó ăn mất của vật luyến của con trai tôi thì phải bồi thường tiền. Anh là giáo viên chủ nhiệm của nó, số tiền này sẽ do anh trả. 1 triệu tệ, thiếu một xu cũng không được. Muốn tiền đúng không? Được, tôi cho bà. Huyết áp thành thật, mỡ máu thành thật, đường huyết thành thật. Tôi chỉ thuận miệng nói một câu, huyết áp, mỡ máu, đường huyết toàn bộ thành thật. Không ngờ lại thực sự có người bị dán lên những cái mác này. Chỉ vì tôi sở hữu năng lực khiến mọi thứ trở nên thành thật. Bà ta bị làm sao vậy? Có lẽ là phát bệnh rồi. Huyết áp, mỡ máu, đường huyết đột nhiên tăng vọt gấp 10 lần. Chắc là không chốt được đâu nhỉ. Chốt cũng chẳng sao, coi như trả thù cho nguyên chủ vậy. Em bây giờ thấy thế nào rồi? Thưa thầy, em không sao rồi ạ. Không sao là tốt rồi. Thời gian này em cứ ở đây tịnh dưỡng cho tốt. Thầy vẫn còn tiết dạy. Thầy về trước đây. Chào thầy Từ ạ. Nhìn bóng dáng vội vã rời đi của Từ Trì, Trần Vô Địch thầm thở dài trong lòng. Nếu như không có thầy Từ, mình bây giờ có lẽ đã sớm bị bọn Quách Phương Đống và Cách Diễm Hà đem đi hỏa táng rồi. Sau này có cơ hội nhất định phải báo đáp thầy. Nói rồi anh lại nhìn vào bảng điều khiển hệ thống. Lúc này tuổi thọ đã tăng lên đến 100 ngày. Xem ra mình sống được bao lâu là dựa vào khí huyết. Tuy nhiên chỉ số khí huyết 50 là tiêu chuẩn của một người trưởng thành bình thường, nhưng anh lại chỉ có thể sống 100 ngày. Hơn nữa còn là 100 ngày sau khi tuổi thọ cơ bản đã thành thật. Xem ra cơ thể của anh vẫn còn vấn đề khác. Ngay lúc này, gương mặt của cô tiểu y tá lúc nãy vẫn còn mang vẻ mặt khó tin. Đẩy cửa bước vào. Chị y tá, bà béo kia sao rồi? Tôn Phỉ bà không phải là thím của em sao? Ồ em ơi, cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Huyết áp, mỡ máu và đường huyết của bà ta đột nhiên tăng vọt, đạt đến một mức độ không thể tin được. Nếu không phải bà ta là vũ giả, em là bây giờ đã mất rồi. Cách Diễm Hà lại là vũ giả sao? Trong ký ức của nguyên chủ không hề có chuyện này. Nhưng cũng phải thôi, tài sản và tài nguyên mà cha mẹ nguyên chủ để lại, cho dù là 2 con lợn cũng có thể bồi dưỡng thành vũ giả. Chú thím của em thật sự không bằng thầy giáo của em. Để cứu em về, thầy Từ đã chi ra tổng cộng hơn 10 vạn. Ngược lại cặp vợ chồng kia lại không bỏ ra 1 đồng, còn muốn đưa em vào nhà xác. Nghe vậy, Trần Vô Địch trong lòng chấn động. Từ Trì tuy là giáo viên chủ nhiệm lớp 12, nhưng cũng chỉ là một người bình thường. Trong một thế giới linh khí khôi phục, gần như là mặt thế như thế này, người bình thường chính là tầng lớp thấp nhất của thế giới này. Hơn 10 vạn em là toàn bộ tiền tiết kiệm của thầy ấy. Rốt cuộc tôi đã bị thương như thế nào? Khí huyết của em bị đánh tan, từ vũ giả rớt xuống thành người bình thường. Nhưng chắc là em đã ăn linh của. Khí huyết có chút phục hồi, chắc là vẫn còn hy vọng để trở thành vũ giả một lần nữa. Nhưng có một điểm rất kỳ lạ, khí huyết của em rõ ràng đã phục hồi, đạt đến tiêu chuẩn của người bình thường, nhưng tình trạng cơ thể của em vẫn rất tệ. Quả nhiên khí huyết thành thật. Chỉ là khí huyết thành thật có thể ảnh hưởng một chút đến tuổi thọ, nhưng các chức năng khác của cơ thể vẫn chưa thành thật tương ứng. Cho nên hiện giờ anh vẫn đang trong tình trạng bị thương nặng. Anh nên tạm thời làm cho thể chất cũng thành thật luôn. Cùng lúc đó, cô tiểu y tá bắt đầu liên tục dùng đủ loại thiết bị kiểm tra trên người Trần Vô Địch. Trên mặt lộ rõ vẻ nghi hoặc và khó hiểu. Cô ấy tuy có thể đọc hiểu các số liệu trên thiết bị, nhưng lại không thể hiểu rõ được rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra trên người Trần Vô Địch. Chị y tá ơi, ngoài linh của ra, hiện giờ còn thứ gì có thể giúp tôi nhanh chóng khôi phục khí huyết không? Khí huyết đan, tôi tuy không biết rốt cuộc cơ thể cậu đã xảy ra chuyện gì, nhưng khí huyết đan có thể giúp cậu điều tiết cơ thể, khôi phục khí huyết. Có điều một viên khí huyết đan giá tận 30 vạn.
Bây giờ mình đã có năng lực thành thật, kiếm đủ 30 vạn chắc cũng có hy vọng. Còn thứ gì khác nữa không chị? Dĩ nhiên, nếu vận may của cậu tốt đến mức nghịch thiên, kiếm được một quả thâm uyên, rồi vận may lại bùng nổ thêm lần nữa. Sau khi ăn của thâm uyên có thể mở ra trình tự, trở thành vũ giả trình tự. Đến lúc đó thì khí huyết đan hay của ông luyện gì cũng sẽ có, người ta tranh nhau dâng đến tận tay cậu thôi. Nếu có thể trở thành vũ giả trình tự thì đúng là người trên vạn người rồi. Quả thần nguyên nhất định phải tìm cách lấy được. Nếu mình khiến vận may của mình thành thật, rồi làm xác suất mình nhận được của thâm uyên thành thật, lại làm xác suất mình tìm thấy của thâm uyên thành thật, vậy thì xác suất mình có được của thâm uyên sẽ cao hơn hẳn so với những người khác. Ha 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 ha. Cậu sao vậy? Tôi đang nghĩ về những ngày sau khi mình trở thành vũ giả trình tự. Anh ha, tôi cũng thường hay ảo tưởng như vậy. Hiện tại cơ thể cậu cơ bản đã thoát khỏi nguy hiểm, nhưng tình trạng vẫn chưa ổn định. Tốt nhất nên nằm trên giường để tránh xảy ra sự cố. Nghỉ ngơi cho tốt đi. Có chuyện gì thì cứ nhấn chuông gọi trực tiếp nhé. Sau khi cô tiểu y tá rời đi, Trần Vô Địch liền xuống giường đứng dậy. Nhưng cơ thể vẫn còn một cảm giác suy nhược vì không có sức lực. Thể chất thành thật, duy trì trong 3 ngày. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, cảm giác suy nhược hoàn toàn biến mất. Một cảm giác sức mạnh tràn trề bao quanh khắp cơ thể. Chỉ số khí huyết trên bảng hệ thống đã tăng thêm 20 điểm. Thọ mệnh trực tiếp tăng thêm 100 ngày. Trong bảng thuộc tính, đồng thời xuất hiện thêm một thanh giá trị tinh thần lực. Tinh thần lực chắc là sau khi mình thành thật hóa, thể chất mới xuất hiện. Hay là thành thật hóa tinh thần lực nhỉ? Khoan đã. Tinh thần lực chắc là có liên quan đến đại não. Nếu hấp tấp thành thật hóa tinh thần lực, đầu mình không nổ tung đấy chứ, ha ha. Cường độ đầu não thành thật, kéo dài 3 ngày. Khả năng chịu đựng của đại não thành thật, kéo dài 3 ngày. Tinh thần lực thành thật, kéo dài 3 ngày. Vừa dứt lời, tinh thần lực trong bảng thuộc tính, giá trị nhảy vọt từ 100 lên thẳng 1000. Ngay sau đó Trần Vô Địch chỉ cảm thấy đầu óc và tinh thần trở nên đặc biệt nhẹ nhàng. Quay đầu nhìn của Quyết trên tủ đầu giường. Giây sau, của Quyết liền bay bổng lên. Sau đó dựa theo ý nghĩ của Trần Vô Địch, từng chút một bay đến trước mặt anh. Ha ha ha, đây chính là hiệu quả sau khi tinh thần lực tăng gấp 10 lần sao. Không ngờ có thể cách không lấy vật. Một lát sau, Trần Vô Địch đặt của Quyết lại chỗ cũ, rồi tinh thần lực từng chút một lan rộng ra ngoài, dễ dàng xuyên qua bức tường, lan rộng ra thế giới bên ngoài, cuối cùng dừng lại ở phạn sào bán kính khoảng 10 mét. Nói cách khác, phạn sào bao phủ tinh thần lực của anh là một hình cầu bán kính 10 mét, đường kính 20 mét. Và trong phạn sáo hình cầu đường kính 20 mét này, mọi cảnh, vật đều được phản hồi rõ nét trong tâm trí Trần Vô Địch. Lão Vương, rốt cuộc ông làm ăn kiểu gì vậy? Trên người thằng danh đó có một cổ vật luyến của. Ông vậy mà không phát hiện ra. Bây giờ nó đã ăn vật luyến của. Khí huyết đã khôi phục. Em rằng không bao lâu nữa sẽ khỏi hẳn. Ông nói xem phải làm sao đây? Sao có thể chứ? Tôi còn đặc biệt lục soát người nó rồi. Tuyệt đối không có vật luyến của. Vậy vết thương của nó sao lại lành được? Chẳng lẽ còn có kẻ ngốc tới mức bỏ ra 30 vạn để chữa trị cho thằng phế vật đó? Vậy thì chỉ có thể rớt thêm một lần nữa thôi. Đây là khu vực nội thành. Ngươi dám rớt người ở trong nội thành sao? Lại còn là rớt Trần Vô Địch. Đừng có mà làm liên lụy đến ta. Vậy thì ngươi lại lừa nó ra ngoài thành đi. Lần này ta đảm bảo sẽ không để lại hậu họa. Thằng xúc sinh đó đâu có ngu. Sao có thể mắc bẫy lần thứ 2 chứ? Vậy thì chỉ có thể ra tay ở trong nội thành thôi. Ngươi cứ yên tâm, chúng ta là dân chuyên nghiệp mà, sẽ không để liên lụy đến ngươi đâu. Được rồi, lần này ngươi làm cho gọn gàng một chút, đừng để cho nó được toàn thây. Hóa ra là như vậy, cứ tưởng là lừa nguyên chủ ra ngoài để nộp mạng, không ngờ là lừa ra ngoài để rớt. Đã không rớt được ta, vậy thì bây giờ người phải chớt chính là các người. Nói rồi, tinh thần lực của anh trực tiếp khóa chặt Quách Phương Đống. Huyết áp, mỡ máu, đường huyết, tất cả hãy thành thật cho ta. Còn cả vận đen cũng thành thật luôn đi. Anh, cái đệt, lão tử bị làm sao thế này? Lúc này lão ta chỉ cảm thấy máu dồn lên não, hơi thở khó khăn, muốn kêu cứu nhưng lại chẳng thể phát ra được chút âm thanh nào. Có lẽ là vì lý do vận đen thành thật. Lão ta nằm ở đây rất lâu mà chẳng có ai phát hiện ra lão. Nhổ cỏ phải nhổ tận gốc, còn cả đứa em họ yêu quý Quách Hiểu Phong của ta nữa. Cả gia đình thì nên đi cùng nhau cho đủ bộ. Tôi chỉ thuận miệng nói một câu huyết áp, mỡ máu, đường huyết, tất cả hãy thành thật. Không ngờ lại có người thật sự mắc phải những căn bệnh này. Chỉ vì tôi sở hữu năng lực khiến mọi thứ trở nên thành thật. Cả gia đình thì nên đi cùng nhau cho đủ bộ chứ. Hi hi hi. Chắc là sẽ không có ai nghi ngờ đến mình đâu nhỉ. Sau khi rời khỏi bệnh viện, Trần Vô Địch quay về căn biệt thự mà cha mẹ nguyên chủ để lại. Nơi này vốn dĩ luôn bị gia đình 3 người Quách Phương Đống chiếm giữ, nhưng lúc này cả nhà 3 người bọn họ đã bị anh tống vào bệnh viện rồi. Trình độ hiện tại của mình chỉ tương đương với một chuẩn vũ giả. Thứ có thể dựa vào chính là 1000 điểm tinh thần lực kia. Cũng không biết đó là cấp độ gì. Nói rồi, anh tìm đến trước bắt đầu tra cứu các loại tài liệu liên quan đến tinh thần lực. Tìm thấy tinh thần niệm sư rồi sao? Chỗ này đưa tôi đến đâu rồi? Chẳng lẽ còn có cả kim giác cự thú sao? Anh ha, đáng tiếc, nội dung về tinh thần niệm sư trên mạng không nhiều lắm. Chỉ có một vài lời giới thiệu đơn giản như là điều khiển vật thể từ xa, thậm chí là xung kích tinh giết người vô hình. Bắt lại không có chỉ số cụ thể về tinh thần lực, cũng như cấp bậc của tinh thần niệm sư. Đúng rồi, mình có thể lên diễn đàn vũ giả xem thử. Tuy nhiên, sau khi anh mở diễn đàn lên, lại phát hiện thân phận vũ giả của mình đã bị hủy bỏ.
Chứng nhận thân phận vũ giả của mình bị hủy rồi. Chắc chắn là Quách Phương Đống và Cách Diễm Hà, hai kẻ đó làm rồi. Họ là người giám hộ trên danh nghĩa của mình, có quyền thay mình hủy bỏ thân phận vũ giả. Đây là mong cho mình trước mà. Tuy thông tin thân phận vũ giả có thể chứng nhận lại, nhưng chỉ số khí huyết hiện tại của mình chỉ có 70, không phù hợp với tiêu chuẩn để trở thành vũ giả lần nữa. Trần Vô Địch nhất thời cảm thấy hơi đau đầu, bởi vì thế giới này nhìn thì có vẻ hòa bình, nhưng chỉ giới hạn ở những thành phố nơi con người sinh sống. Vùng hoang dã bên ngoài thành phố mới là bộ mặt thật của thế giới này. Khắp nơi đều là những dị thú thực lực hùng mạnh, mà muốn ra ngoài săn giết dị thú, chỉ có vũ giả đã qua chứng nhận của công hội vũ giả mới có tư cách tiến vào hoang dã. Nếu đã như vậy, vậy mình sẽ dùng thân phận tinh thần niệm sư để đi đăng ký vũ giả trong giới vũ giả. Địa vị của tinh thần niệm sư thấp hơn tự liệt vũ giả, nhưng cao hơn vũ giả thông thường. Hơn nữa công hội vũ giả chắc chắn có thể giải đáp cho mình những vấn đề liên quan đến tinh thần niệm sư. Nghĩ đến đây, Trần Vô Địch trước tiên dùng tinh thần lực tìm kiếm một lượt. Cuối cùng, một con dao gọt hoa quả từ trong bếp bay ra. Cường độ thành thật, độ cứng thành thật, độ dẻo dai thành thật, độ sắc bén thành thật, phẩm chất thành thật. Lời vừa dứt, con dao gọt hoa của vốn dĩ bình thường này ngay lập tức thoát thai hoàn cốt. Mê mông, không tệ. Trong vòng 10 bước, giải quyết gọn lẹ. Chào ngài, tôi muốn đăng ký chứng nhận vũ giả. Là cậu sao, Trần Vô Địch? Ngài biết tôi sao? Cậu Trần Vô Địch của đúng là quý nhân hay quên nhỉ? Lần trước khi cậu đến để chứng nhận vũ giả, chính là tôi đã tiếp đón cậu đấy. Ha ha, lần này cậu đến là... Thông tin vũ giả của tôi bị kẻ xấu cố ý hủy bỏ rồi. Lần này tôi đến là để thực hiện chứng nhận lần 2. Hủy bỏ cái nào cơ? Được rồi, tôi đưa cậu đến sảnh chứng nhận vũ giả trước. Ngươi nói ai? Trần Vô Địch á? Có phải là Trần Vô Địch ở lớp của lão Từ không? Hắn ta đến công hội vũ giả để làm chứng nhận lần 2. Hắn chẳng phải đã chốt rồi sao? Được rồi, tôi biết rồi. Ngươi đưa hắn qua đây đi. Đúng là gặp ma rồi. Bị thương nặng đến thế, không những sống sót được, mà còn chạy đến đây chứng nhận vũ giả lần 2. Nhà chính của phe ta đang bị tấn công. Đã làm xong hết chưa? Sắp rồi, vừa có một học sinh đến để chứng nhận vũ giả, có thể giúp ngài xử lý cùng lúc luôn. Ngươi đi làm đi. Trần tiểu tử, không ngờ chúng ta lại gặp nhau sớm thế này. Lại phải phiền Thẩm chủ quản rồi. Cậu chắc chắn muốn thực hiện chứng nhận vũ giả lần 2 chứ? Tôi thấy khí huyết của cậu vẫn chưa hồi phục đến mức độ của một vũ giả. Tôi nói trước cho cậu hay, việc chứng nhận vũ giả lần 2 sẽ không vì việc cậu từng là vũ giả mà bị hủy bỏ nhầm. Thân phận vũ giả sẽ không vì vậy mà hạ thấp tiêu chuẩn đâu. Khí huyết không đạt chuẩn vũ giả thì vẫn không thể chứng nhận thành công. Tôi khuyên cậu nên nghỉ ngơi thêm một thời gian nữa, đợi đến khi khí huyết hồi phục. Cái gì? Tinh thần niệm sư? Vậy tôi có thể chứng nhận làm tinh thần niệm sư không? Được, được chứ. Quá được luôn ấy chứ. Xem ra tiểu tử này đã gặp được cơ duyên nào đó, không chỉ chữa lành các vết thương trên người, mà còn khai mở được tinh thần lực, trở thành tinh thần niệm sư. Đặt tay lên thiết bị này đi, sau đó tập trung tinh thần lực vào bàn tay. Trời đất, 1000 điểm tinh thần lực. 1000 điểm tinh thần lực là cao lắm sao? Đây không phải là vấn đề cao hay không? Đó là một loại vô cùng đặc biệt. Thôi bỏ đi, đợi khi chứng nhận thân phận vũ giả của cậu hoàn tất, cậu tự lên diễn đàn mà tra cứu nhé. Cậu cứ ở đây đợi một lát, tôi đi làm thủ tục thông tin thân phận vũ giả cho cậu. Bạn Học Thạch, thông tin thân phận vũ giả của cậu đã làm xong rồi. Tinh thần niệm sư. Lần này người đến chứng nhận là một tinh thần niệm sư. Tinh thần niệm sư không được sao? Nhà chính của phe ta đang bị tấn công. À, rốt cuộc các người có biết chơi không thế? Tôi chơi chỗ nào cũng tốt hơn các người. Đừng chơi nữa, các người mau xóa game đi cho rồi. Lần này làm phiền Thẩm chủ quản rồi, tôi xin phép đi trước. Chuyện này hôm nay đừng có nhắc với bất kỳ ai đấy. Bạn Học Thạch cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ kín miệng như bưng, sẽ không kể cho bất kỳ ai đâu. Vị tổ tông nhỏ này so với một năm trước còn đáng sợ hơn. Cầm lấy đi, đây là huy hiệu vũ giả của cậu. Cảm ơn Thẩm chủ quản. Nếu không còn việc gì khác, vậy tôi xin phép đi trước. Đi đi, mê mơ. Tôi đi thật đấy. Đi đi, đi đi. Tạm biệt Thẩm chủ quản, tạm biệt. Xem ra tinh thần niệm sư vị thế trong hàng ngũ vũ giả không cao như mình tưởng tượng. Cứ ngỡ vị Thẩm chủ quản này sẽ đưa ra vài điều kiện với mình, nhân cơ hội đó lôi kéo mình chứ. Thôi bỏ đi, chi bằng cứ ra ngoài hoang dã săn giết dị thú cấp D trước đã, thu thập nguyên liệu đổi lấy tiền thôi. Anh Ngô, anh đoán xem em vừa thấy ai nào? Có gì thì nói mau đi. Là Trần Vô Địch. Hắn ta vậy mà vẫn chưa chớt. Thẩm Mãnh, cậu thấy hắn rồi sao? Hiện giờ hắn đang ở đâu? Cậu ta đi về phía lối thoát an toàn rồi. Hình như là định đi đến khu hoang dã. Hừ, lại đi khu hoang dã à? Thằng nhóc đó đúng là chứng nào tật nấy. Người dẫn theo vài anh em đến khu hoang dã đi, trực tiếp giết chết thằng nhóc đó. Nhớ kỹ lần này không cần để lại toàn thây, ok? Không đúng, hình như mình quên cái gì đó. Mê mơ.
Đúng rồi, thằng nhóc đó là một tinh thần niệm sư. Hơn nữa còn là một người chỉ mới 18 tuổi. Là một tinh thần niệm sư có tinh thần lực ban đầu đạt tới 1,0. Sao mình lại để cậu ta đi như vậy chứ? Đây chính là tường phòng thủ của thành phố rồi nhỉ? Nếu mình biến bức tường thành này thành thành thật. Không đúng. Thiết kế của loại tường thành này đều đã trải qua một loạt các tính toán chuẩn xác. Hấp tấp thành thật hóa nó có lẽ sức phòng thủ còn chẳng bằng hiện tại. Hoặc là mình có thể trực tiếp tăng sức phòng thủ cho tường thành. Thành thật, hê hê. Nhóc con, ta nhớ ngươi. Lần trước ngươi đi ra bằng 2 chân, lúc về lại nằm trên cáng. Không ngờ bị thương nặng như vậy mà vẫn còn sống. Có lẽ là do vận may của tôi khá tốt. Vậy thì vận may của nhóc đúng là tốt thật đấy. Sao nào, nhóc lại muốn ra khỏi thành à? Không được sao ạ? Được thì được thôi. Nhưng nhóc chỉ mới vừa trở thành vũ giả. Ta khuyên nhóc nên đợi mạnh hơn rồi hãy đi săn biến dị thú. Vận may sẽ không mãi mỉm cười với nhóc đâu. Tôi chỉ ra ngoài ngắm cảnh chút thôi, sẽ quay lại ngay mà. Đám trẻ danh bây giờ đều ngông cuồng thế sao? Con bé lúc này cũng vậy. Từng đứa một chẳng có chút kinh nghiệm thực chiến nào mà cứ đòi chạy vào khu hoang dã. Cùng lúc đó, Trần Vô Địch đã băng qua lối đi an toàn, đi tới khu hoang dã. Lần này mục tiêu của anh là biến dị thú bậc 1 đến thử vĩ thử. Đuôi của một con thử vĩ thử bán được nhiều nhất là vài trăm đồng hoa hạ, nhưng đối với tôi mà nói thì là thu nhập gấp 10 lần. Nói rồi, anh lại thêm cho mình bắt tìm thấy các loại linh của bằng xác suất của thành thật. Bởi vì trong thành phố dân cư đông đúc, ngộ nhỡ thực sự tìm thấy thâm nguyên của thực ở trong thành, hoặc là linh của thì căn bản không thể giấu nổi mắt thiên hạ. Lập tức sẽ trở thành mục tiêu bị nhắm tới ngay. Khu hoang dã đất rộng người thưa, nếu tình hình không ổn, tôi có thể sử dụng tinh thần lực để dò xét. Trước khi người khác phát hiện ra mình, thì lập tức rời đi ngay. Tinh thần lực bao phủ, bán kính tối đa thành thật duy trì trong 2 giờ. Tốc độ thành thật duy trì trong 2 giờ. Lần này nhất định phải cẩn thận dè dặt. Một tinh thần niệm sư có 1000 tinh thần lực, không phải là một nghề nghiệp gì lợi hại cho lắm. Đến cả công hội vũ giả cũng không thèm chiêu mộ tôi, cho nên nhất định phải ẩn mình cho kỹ. Đậu xanh, thằng nhóc này sao chạy nhanh thế? Gà mờ vẫn chỉ là gà mờ thôi, dám lãng phí thể lực như vậy ở khu hoang dã. Nghe nói thằng nhóc này đã ăn linh của, nên mới có thể nhanh chóng khôi phục khí huyết, trở lại làm vũ giả. Bây giờ nó lại vội vàng đến khu hoang dã như thế. Chẳng lẽ nó tìm thấy không chỉ có một của linh quả? Hừ, đuổi theo. Tôi chỉ thuận miệng nói một câu tốc độ thành thật. Không ngờ giây tiếp theo lại chạy một mạch được 30 cây số. Chỉ vì tôi sở hữu năng lực khiến mọi sự vật trở nên thành thật. Xem ra đây đã là khu hoang dã thực sự rồi. Mặc dù chỉ là vùng ven, nhưng vẫn có những con biến dị thú nguy hiểm xuất hiện bất cứ lúc nào. Số lượng thành thật duy trì trong 2 giờ. Xem ra với cường độ tinh thần lực hiện tại của mình, điều khiển cùng lúc 10 con dao gọt hoa quả là quá dư dả. Vậy thì, bắt đầu làm việc thôi. Ô, dưới sự cộng dồn của thành thật, một con chuột nhím có thể thu được 100 cái đuôi, tương đương với 2 vạn tệ hoa hạ. Chỉ cần tôi bắt được 15 con chuột nhím là có thể mua được một viên khí huyết đan ở bệnh viện rồi. Lão đại, có người từng ở đây. Liệu có phải là thằng nhóc đó không? Anh em, bắt sống nó. Đợi sau khi hỏi ra manh mối về linh quả, sẽ giết nó luôn. Linh của, bọn họ đến để tìm linh của. Không đúng, sao bọn họ lại biết được? Đúng lúc này, Trần Vô Địch chợt nhớ lại cuộc điện thoại của Quách Phương Đống trước đó. Không ổn, chúng nhắm vào mình rồi. Mau nhìn kìa, đúng là thằng nhóc đó. Mẹ kiếp, phản ứng của thằng nhóc này nhanh thật, đuổi theo. 5 tên vũ giả đối đầu trực diện. Tôi không có cơ hội thắng, phải bình tĩnh lại đã. Bây giờ phải cắt đuôi bọn chúng trước. Nói đoạn, tinh thần lực của Trần Vô Địch tỏa ra quét qua. Người đàn ông đang chạy nhanh nhất. Số lượng chân trái biến thành 10 cái. Duy trì không 1 giây, lời vừa dứt, người đàn ông đang chạy với tốc độ cực nhanh. Một cái chân trái vốn có đột nhiên biến thành 10 cái. Tuy chỉ duy trì trong không 1 giây, nhưng vẫn phá vỡ sự cân bằng của cơ thể khi đang di chuyển cực nhanh. Và ngay chính khoảnh khắc đó, một bóng xám nhỏ bé lao thẳng về phía anh, nhưng đã bị bộ đồ bảo hộ anh mặc bên trong chặn lại. Đại ca, anh sao thế? Không phải, mấy đứa vừa rồi còn thấy chân tao không? Chân tao hình như nhiều lên rồi. Hình như em cũng thấy, vừa nãy còn cứ ngỡ là ảo giác. Không ngờ lại là thật. Thằng danh này không đơn giản đâu. Hơn nữa hình như nó còn có chiêu tấn công từ xa. Tất cả cẩn thận cho tao. Trong khi đó ở một nơi khác, Trần Vô Địch đã ẩn nấp trong một hang động. Những lần thành thật trước đó đều không hề tiêu hao tinh thần lực. Chẳng lẽ là vì vũ giả? Nhưng cách Diễm Hà, Quách Phương Đống và Quách Hiểu Phong, cả ba khi dùng thành thật đều không tốn tinh thần lực. Mê mơ. Không đúng, ba người họ tuy là vũ giả, nhưng đều là những kẻ vô dụng được đắp lên bằng tài nguyên. Còn mấy tên vũ giả vừa rồi khí huyết dồi dào, không biết là gấp bao nhiêu lần mấy tên vô dụng kia.
Bộ não của Trần Vô Địch vận hành cực nhanh, bắt đầu phân tích xem chút tinh thần lực đó của mình rốt cuộc đã tiêu hao vào đâu. Chẳng lẽ là khí huyết của vũ giả có thể chống lại năng lực thành thật? Khí huyết của vũ giả càng mạnh, sức cản đối với thành thật càng lớn, thì cần phải tiêu hao tinh thần lực để cường hóa thành thật. Mê mông, tạm thời cứ coi như là một giả thuyết, sau này sẽ từ từ kiểm chứng. Giả thuyết xong xuôi, Trần Vô Địch lại bắt đầu suy nghĩ về một chuyện khác. Con dao gọt hoa quả của anh, con dao gọt hoa quả đã kinh qua đủ loại thành thật đó, vào khoảnh khắc đâm trúng Triệu Đại Bằng, nó lại trực tiếp biến thành sợi sắt. Chẳng lẽ là do bộ đồ tác chiến sao? Cho nên một con dao gọt hoa của bình thường, dù có trải qua bao lần thành thật, vẫn không bằng một bộ đồ tác chiến cấp thấp nhất. Trần Vô Địch nhớ lại trong khu giao dịch của công hội vũ giả, một bộ đồ tác chiến cấp thấp có giá niêm yết 123,0. Nói như vậy, một bộ đồ tác chiến bàn với giá 123 thực sự không tính là đắt. Xem ra lần tới ra tay, phải nhắm vào những chỗ để hở trên người bọn họ. Ngay sau đó, Trần Vô Địch lại thi triển tinh thần lực. Trong phạm sáu bán kính 100m, không hề có bóng dáng của nhóm người Triệu Đại Bằng. Tên: Xích Vĩ Thử, cấp bậc: nhất giai, điểm yếu: rốn. Cơ quan quan trọng là gan. Chẳng lẽ chỉ cần tinh thần lực của mình bắt được dấu vết của biến dị thú thì cái bảng thuộc tính của biến dị thú này mới xuất hiện sao? Không đúng, mục tiêu hàng đầu hiện tại là phải giải quyết mấy tên vũ giả đang truy sát mình. Chỉ cần bọn họ còn ở đây, cho dù mình có săn được đủ số Xích Vĩ Thử, em rằng cũng rất khó để quay về thành phố. Vừa nói, Trần Vô Địch vừa nhìn vào 9 con dao đang lơ lửng bên cạnh. Chi bằng thành thật sát thương, thành thật tỷ lệ bạo kích, thành thật sát thương bạo kích. Sau khi thành thật xong những thứ này, Trần Vô Địch trực tiếp ẩn nấp hơi thở. Dù sao với thực lực của một mình anh, muốn cùng lúc giải quyết 5 tên vũ giả chắc chắn là chuyện nằm mơ giữa ban ngày. Với tốc độ của thằng nhóc đó, trong thời gian này cùng lắm là chạy tới đây thôi, chia nhau ra tìm trước đi. Nếu thật sự không tìm thấy thì đốt luôn cái thung lũng này, ép nó phải lộ diện. Nghe thấy cuộc đối thoại của mấy tên đó, lòng Trần Vô Địch thắt lại. Thung lũng này tuy nhìn không lớn, nhưng thực tế lại rất nhỏ. Bị tìm thấy cũng chỉ là vấn đề thời gian. Không được, không thể ngồi chờ chết, phải chủ động ra tay. Đột nhiên Trần Vô Địch chú ý đến một chi tiết. Tên Triệu Đại Bằng đó thỉnh thoảng lại cúi đầu nhìn xuống chân trái của mình. Đúng rồi, mình đã cho chân trái của hắn thành thật, chắc chắn sẽ để lại bóng ma tâm lý cho hắn. Ha ha, có cách rồi. Số lượng chân trái thành thật vĩnh viễn. Ngay khi vừa dứt lời, Trần Vô Địch trơ mắt nhìn thấy trong bảng thuộc tính trước mặt, chỉ số tinh thần lực trực tiếp bị trừ đi 10 điểm, thành thật vĩnh viễn tiêu tốn 10 điểm tinh thần lực. Nhưng vào khoảnh khắc thành thật đó, không hề cảm thấy bất kỳ trở lực nào, luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Tiếp tục thí nghiệm nào. Chân của ta sao lại mọc thêm nhiều thế này? Lão đại, chuyện gì vậy? Số lượng ngón chân trái nhân 10. Duy trì 1 giây. Chân của ta, chính là lúc này. Ha ha, quả nhiên là được. Thấy cảnh tượng này, sắc mặt của những người khác biến sắc kinh hoàng, quay người điên cuồng chạy ra khỏi sơn cốc. Chết tiệt, các người cũng quá thiếu nghĩa khí rồi đó, chờ ta với. Ái cha, đáng tiếc là để chạy mất mấy đứa, nhưng vấn đề không lớn, chắc là sẽ sớm gặp lại thôi. Xem ra mấy người này không phải thuận tay, mà là chuyên môn tới truy giết mình. Không ngờ cái mạng của mình cũng khá đáng tiền đấy. Quách Phương Đống, Cách Diễm Hà, còn có Quách Hiểu Phong, các người cứ đợi đấy cho ta. Mình chỉ tùy tiện nói một câu giám định chất liệu chiến đao, độ dẻo dai toàn bộ thành thật. Không ngờ thanh chiến đao vốn đã rỉ sét loang lổ, lại ngay lập tức trở nên sắc bén bức người. Mình sở hữu năng lực khiến bất cứ sự vật nào cũng trở nên thành thật. Đáng tiếc đây là một thanh đao chứ không phải kiếm. Đối với tinh thần niệm sư mà nói, kiếm mỏng nhẹ hơn chiến đao, rõ ràng là phù hợp với mình hơn. Sao vậy? Nhìn định vị của người nãy giờ vẫn không động. Đã giải quyết xong Trần Vô Địch chưa? Chết tiệt, vậy mà còn có thiết bị định vị. May mà đã phát hiện ra. Xem ra bọn họ sẽ sớm biết được nhiệm vụ đã thất bại. Mình phải tranh thủ thời gian. Vừa rồi các người có nhìn rõ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì không? Chân trái, Bằng Ca đột nhiên mọc ra 10 cái chân trái. Sau đó cả hai người họ đều chết rồi. Anh Nhị Hổ, tiếp theo chúng ta phải làm sao đây? Quay về sao? Đợi thêm chút nữa đi. Tốc độ phản ứng vừa nãy của Trần Vô Địch cũng như tốc độ chạy đều đã tiệm cận đến cấp độ võ giả trung giai rồi. Cho nên, thứ cậu ta tìm được tuyệt đối không phải linh của nhất giai bình thường. Rất có khả năng là linh của nhị giai, thậm chí là tam giai. Nhưng mà 10 thuộc hạ đó chắc chắn có liên quan đến thung lũng đó. Trước đó anh Đại Bằng vẫn bình thường, cho đến khi vào thung lũng đó mới liên tiếp xảy ra chuyện lạ. Vậy nên chúng ta đừng có lại gần thung lũng, cứ ở gần đây mà đợi thôi. Trần Vô Địch, tôi không tin là đến tối mịt mà nhóc đó không về thành. Chết tiệt, do sang tìm trong nguy hiểm liều luôn. Trong khi đó ở bên kia, Trần Vô Địch đã lần theo dấu vết đến một hang chuột xích vĩ. Hang, Biểu huynh, sao anh lại ở đây?
Tôi cũng vô tình phát hiện ra hang chuột. Xích vĩ này thôi, xem như nể tình chúng ta là thân thích. Có thể chia cho tôi một nửa số săn được không? Bên này là của anh, tôi qua bên kia. Sau đó, Trần Vô Địch cứ lặp đi lặp lại thao tác này. Cuối cùng chỉ mất chưa đầy 5 phút đã thu thập được 100 cái mũi chuột xích vĩ. Cậu ta thật sự mới chỉ trôi qua 5 phút thôi sao? Ha, hiệu suất này đúng là đỉnh của chóp. Dựa theo thông tin trên diễn đàn điện thoại, một con âm nhạc lang nhị giai có giá tới 5 triệu. Nếu mình có thể săn được thành công thì trong nháy mắt có thể thu về 50 triệu rồi. Nhưng mà âm nhạc lang to xác như thế, cái ba lô nhỏ này của mình chắc không chứa nổi đâu nhỉ. Cảnh báo, không gian ba lô mang theo không đủ. Cất giữ thất bại. Chuyện gì thế này? Mới có 100 cái mà đã không chứa nổi rồi sao? Kích thước ba lô không đổi, dung tích tăng gấp 10. Trời đất, thế này mà cũng được luôn hả? Hóa ra thật sự có thể. Ha ha, sướng quá đi. Sau khi bổ sung đơn giản nước và thức ăn, Trần Vô Địch tiếp tục đi về phía bên trong thung lũng. Chẳng phải nói thử gặm nhấm là loại biến dị thú có số lượng nhiều nhất ở hoang dã và phân bố rộng nhất sao? Tại sao đi lâu như vậy mà vẫn chưa gặp con nào? Để mình dùng tinh thần niệm lực quét qua xem sao. Chuyện gì thế này? Nó đang chạy trốn sao? Chẳng lẽ trong thung lũng này có thứ gì đó kinh khủng ư? Mặc kệ, cứ qua xem trước đã. Biết đâu còn nhặt được món đồ tốt nào đó. Không lâu sau, một cái xác biến dị thú khổng lồ đã xuất hiện trong phạm sáu bao phủ tinh thần lực của Trần Vô Địch. Bạn học ơi, cứu mạng. Ai? Ai đang nói đó? Bạn đi tiếp 10 mét nữa là có thể thấy tôi rồi. Chuyện gì vậy? Bạn không sao chứ? Tạm thời vẫn chưa chớt được. Con rết đen này là do bạn rớt à? Đúng vậy, nhưng ai mà ngờ được máu của con rết này lại có độc chứ? Tôi có một quả thâm nguyên ở đây, vốn định đổi lấy ít tiền, giờ coi như dùng để mua lại mạng sống của mình vậy. Nhưng tôi cũng không biết giải độc mà. Chút độc này không là gì cả, tôi có thể tự hồi phục. Chỉ là hiện tại tạm thời không cử động được thôi. Bạn chỉ cần đưa tôi rời khỏi đây là được. Mùi máu tanh ở đây sẽ sớm thu hút những con biến dị thú lớn khác tới. Được thôi, bạn đưa quả cho tôi trước, rồi tôi sẽ đưa bạn rời đi. Ở ngay trong túi áo bên trái của tôi. Bạn tự lại lấy đi. Bộ chú Nguyệt Lang, cấp độ 2. Điểm yếu eo, bộ phận giá trị nhất, lớp lông da. Ôi trời, không phải chứ? Chơi lớn vậy sao? Con sói này có bệnh không vậy? Con rết to như thế để đó không ăn, lại đuổi theo chúng ta làm gì? Có khả năng nào đây là biến dị thú? Có trí khôn không? Vậy nên nó mới biết con rết đó có độc sao? Hay là bạn cứ bỏ tôi lại đi? Cứ thế này thì cả bạn cũng không chạy thoát được đâu. Có lý đấy, đi nào. Này, mày thứ hai của tôi cũng được giao rồi. Mọi người cứ xem ở phần bình luận của tôi là vừa mới để lì xì 2 vạn tệ ở phần bình luận. Thử chút cũng không lỗ đâu. Ai đến trước được trước. Âm nhạc lang chịu trọng lực gấp 10 lần, duy trì 3 giây. Thể tích và trọng lượng chiến đao gấp 10 lần, duy trì 3 giây. Chiến đao chịu trọng lực gấp 10 lần, duy trì 3 giây. May mà người nhắc táo với người lại, nếu không thì đã chẳng nghĩ ra được chiến thuật hoàn hảo như vậy. Trời ạ, tinh thần lực cư nhiên bỗng chốc sụt mất 60 điểm rồi. Nhưng dù sao đây cũng là âm nhạc lang cấp 2, vẫn có thể chấp nhận được. Ta khuyên người nên mau chóng xử lý đống xác này đi, nếu không sẽ lại thu hút lũ quái thú biến dị đến đây. Còn âm nhạc lang này chắc là đáng giá lắm. Châm lửa đốt đi thì chẳng phải là quá lỗ sao? Cái này cho ngươi, chắc là ngươi sẽ cần đến. Đây là huy hiệu chữ vật sao? Mật mã là 3.366.959. Dùng tinh thần lực để mở. Phản xáo tác dụng của huy hiệu chữ vật gấp 10 lần, duy trì 1 giây, thu. Đỉnh thật, không hổ là đồ do Vũ giả hệ không gian chế tạo. Đúng rồi, bỏ cả con rết kia vào luôn đi. Con rết khổng lồ đó chắc cũng đáng giá lắm. Được, ta cũng đang có ý định đó. Thế nào, giờ ngươi đi được chưa? Hay là vẫn cần ta cõng tiếp? Ai thèm ngươi cõng chứ? Lát nữa ngộ nhỡ lại bán đứng ta thì sao? Mau đi thôi. Lúc này, kể từ khi Trần Vô Địch gặp 19 cho đến lúc bị âm nhạc lang truy sát, cũng chỉ mới trôi qua vài phút ngắn ngủi. Nhưng khi cả hai quay lại vị trí con rết đen, nơi này đã đầy giấy lũ quái thú biến dị cấp 1. Mới có một lúc thôi mà, cư nhiên đã thu hút nhiều quái thú biến dị đến thế. Nhưng cũng may đều là lũ cấp thấp. Đừng có lơ là, lũ quái thú biến dị cấp 1 đó mà cùng xông lên thì không phải là thứ ngươi có thể đối phó đâu. Thu dọn xong thì mau chạy thôi. Nói cũng đúng. Phản xáo tác dụng của huy hiệu chữ vật gấp 10 lần, duy trì 1 giây, thu.
Lực bộc phát gấp 10 lần, duy trì 1 tiếng rưỡi. Cùng với việc xác con rết khổng lồ bị thu đi, lũ quái thú biến dị cấp thấp xung quanh bỗng trở nên điên cuồng. Ngay lập tức chúng đều điên cuồng đuổi theo Trần Vô Địch. Mẹ kiếp, chỉ là một cái xác quái thú biến dị thôi mà. Cậu thu hồi tinh thần lực trên đao lại đi, cho tôi mượn đao. Thung lũng này của Nhiên có gì đó không ổn. Bên trong chắc chắn ẩn giấu quái thú biến dị mạnh mẽ, thậm chí là giai thú. Ê, Trần Vô Địch. Đó là Trần Vô Địch. Cậu ta ra rồi. Ta chỉ thuận miệng nói một câu, sức mạnh và tốc độ đều thành thật. Đống dị thú vây quanh, thế mà bị ta giải quyết nhẹ nhàng như trẻ tre. Chỉ vì ta sở hữu năng lực khiến mọi sự vật đều thành thật. Lực bộc phát thành thật. Thằng nhóc này đã ăn bao nhiêu linh của rồi? Mà sao chạy khỏe thế? Nhanh hơn chút nữa, đừng để nó tiếp tục lãng phí linh của chúng ta. Ở đây chắc là tạm thời an toàn rồi. Cậu vẫn ổn chứ? Em là hơi rắc rối rồi. Nhát đao vừa nãy đã tiêu hao hết chút nhiệm lực cuối cùng của tôi rồi. Coi như cậu may mắn tìm thấy 2 lọ dược dịch năng lượng, chắc đủ để cậu khôi phục một chút nhiệm lực rồi. Cảm ơn. Chúng ta cũng coi như là cùng hội cùng nghe cho tôi biết tên cậu rồi chứ. Tôi tên là 19, 3 ngày trước mới chuyển đến trường trung học Số 9, ở lớp của thầy Từ Trì. Thầy Từ sao? Chúng ta hóa ra lại là bạn cùng lớp. Tôi tên là Trần Vô Địch. Tôi biết mà. Tên và ảnh của cậu vẫn đang treo trên bảng danh dự của lớp kia. Ha ha ha, hóa ra cậu đã nhận ra tôi từ sớm rồi. Đây chính là của vực thẳm. Theo đúng ước định, giờ nó thuộc về cậu. Chỗ này chắc đã rất gần khu thành thị rồi. Nể tình chúng ta là bạn cùng lớp, tôi sẽ đưa cậu về. Vậy tiếp theo trông cậy vào cậu rồi. Người đâu rồi? Đi đâu mất rồi? Chắc là ở loanh quanh đây thôi. Chúng ta phục kích trước đi. Đuổi theo nhanh vậy sao? Đừng trốn nữa, biết các người đều ở đây rồi. Ra đây đi, Trần Vô Địch. Coi như mạng ngươi lớn, trong thung lũng nhiều quái thú biến dị như vậy, thế mà vẫn không thể rớt được ngươi. Nhưng xem ra giờ ngươi cũng chỉ là nến cạn trước gió thôi. Hôm nay ta phải trả thù cho anh bằng. Nếu không phải vì con dao gọt hoa của trước đó không phá được phòng ngự của các ngươi, thì ngươi còn có thể đứng đây nói chuyện với ta sao? Không ngờ lại bị hạ gục trong nháy mắt. Đừng hòng chạy. Cái gì? Thằng danh này lại là tinh thần niệm sư sao? Chuyện gì thế này? Sao cảm thấy thanh đao này sau khi được sử dụng, uy lực dường như mạnh hơn rồi nhỉ? Hơn nữa lúc này khi thao túng, có thể cảm nhận rõ ràng bên trong chiến đao có một luồng sức mạnh sắc bén bất thường và rất giống với tinh thần lực. Lẽ nào đây chính là đao ý trong truyền thuyết sao? Lần này sướng rồi. Sau khi vét sạch thức ăn và túi y tế trong ba lô của 3 người bọn họ, Trần Vô Địch lại một lần nữa dùng tinh thần lực để dò xét. Sau khi xác nhận xung quanh không có nguy hiểm, liền lấy ra của vực thẳm đó. Số lượng của vực thẳm thành thật, mở xác suất huấn luyện, số lượng, phẩm chất, tất cả thành thật. Thất bại cũng không sao, mình vẫn còn 9 của nữa. Khi của vực thẳm thứ 2 được nuốt vào, vẫn không có chuyện gì xảy ra. Của thứ 3, quả thứ 4, của thứ 5 vẫn như vậy. Cho đến của thứ 6, của vực thẳm vào miệng cuối cùng cũng có biến chuyển. Chúc mừng ngài đã thức tỉnh. Kích hoạt tự liệt, lão câu cá. Câu cá là một môn thể thao, giải trí có ích cho thân tâm. Thời gian buông cần mỗi ngày 5 phút, có 12% xác suất. Câu ngẫu nhiên được bất kỳ vật phẩm nào. Lão câu cá, giải trí thư giãn. Đây chính là tự liệt sao? Đây chẳng phải là câu cá sao? Khoan đã, câu ngẫu nhiên được bất kỳ vật phẩm nào hứ? Vậy nên không phải là câu cá theo nghĩa đen. Đúng rồi, trên mạng nói có thể thông qua thăng cấp tự liệt để cường hóa kỹ năng tự liệt. Nếu đã như vậy, cấp độ máu, thành thật, duy trì 30 giây. Thời gian buông cần mỗi ngày, thành thật. Xác suất câu được vật phẩm, thành thật. Chúc mừng ngài thức tỉnh tự liệt thần kỳ, lão câu cá. Không gian là sông, thời gian là nước. Buông cần thả trì tại đỉnh cao vạn giới. Thời gian câu cá mỗi ngày là 1 giờ. Có xác suất 120%. Ngẫu nhiên câu được bất kỳ thực thể nào ở bất kỳ phẩm cấp nào. Cấp độ tự liệt nhân 10, không hề biến thành cấp 10, mà là trở thành tự liệt cấp thần. Việc này không lẽ có nghĩa là không tồn tại tự liệt cấp 10 sao? Đầu óc hơi rối loạn rồi, nhưng vấn đề không lớn. Đợi sau khi về thì mua cái cần câu dùng thử xem. Lão ngư cấp thần vĩnh viễn không về tay trắng này. Rốt cuộc là như thế nào đây? Chết tiệt, âm thanh này là bầy sói âm nhạc. Mình rõ ràng đã thăm dò xung quanh không có nguy hiểm mà. Đám biến dị thú này từ đâu ra vậy? Lẽ nào là sau khi mình rớt 3 tên đó, mùi của chúng đã dẫn dụ bầy sói đến sao?
Lúc này cũng không thể nghĩ nhiều được nữa. Trần Vô Địch trực tiếp đem toàn bộ khả năng chịu đựng và thể lực thành thật. Bởi vì trong phạn 6 bao phủ, sức mạnh tinh thần của anh, số lượng đã vượt quá 100 con. Cuối cùng sau khoảng 10 phút chạy như điên, Trần Vô Địch rốt cuộc cũng cắt đuôi được bầy sói. Mà nó, cái này cũng quá đáng sợ rồi đó. Xem ra không thể nán lại khu hoang dã này nữa, phải mau chóng quay về thôi. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, đây là đâu vậy? Đậu xanh, mình không lạc đường rồi chứ? Thế này không phải tiêu đời rồi sao? Bản đồ điện thoại mình cũng không có. Như thế này thì về khu thành thị kiểu gì? Mê mông, nhìn trạng thái của 19 chắc là đã hồi phục được một chút. Chỉ có thể thử xem có thể đánh thức cậu ta không. Nếu không thì tiêu đời thật rồi. Khả năng kháng tính của 19 nhân 10. Tốc độ lành vết thương nhân 10. Sắc mặt của thực đã tốt hơn một chút nhưng vẫn chưa tỉnh lại. Lẽ nào là do độc tố của con giết đó quá mức đáng sợ rồi sao? Cấp độ tự liệt thành thật duy trì trong 3 giây. Cậu hồi phục thế nào rồi? Động đậy được chưa? Gần như là được rồi. Đây là đâu? Vẫn chưa về đến khu thành thị sao? Cái đó, lúc nãy tôi bị một đàn sói âm nhạc lớn truy đuổi. Giờ hình như bị lạc đường rồi. Không sao, trong điện thoại của tôi có định vị dẫn đường. Sức lực cũng đã hồi phục được một chút. Nếu gặp lại thú biến dị cứ giao cho tôi là được. Được, vậy thì tốt. Hai người đi rừng suốt cả quãng đường. Sau khi tránh được thành luyện cấp 3 cùng với hổ vàng huyết đồng cấp 4, cuối cùng cũng đã quay về được lối đi an toàn của khu 9. Sau khi hai người chia tay, Trần Vô Địch đi thẳng đến sàn giao dịch. Xin chào, tôi có thể giúp gì được cho ngài không? Ở đây có thu mua đuôi của chuột cánh vĩ không? Có thu mua đuôi của chuột cánh vĩ. Giá thu mua của công hội vũ giả là 200 hạ tệ một chiếc. Tuy nhiên, vì đây là lần đầu tiên ngài đến sàn giao dịch của công hội vũ giả, ngài có thể hưởng phúc lợi thu mua tăng giá 500 hạ tệ một chiếc. Còn những thứ khác thì sao? Cũng thu mua tăng giá luôn chứ. Xem ra vận may của tên tân binh này khá tốt. Dù sao tiền cũng không nhiều, coi như là lời khích lệ cho anh ta vậy. Đương nhiên là không thành vấn đề. Những thứ lần này anh săn được, tôi đều sẽ thu mua tăng giá theo tiêu chuẩn này. Nếu phẩm chất hoặc hình thức tốt, tôi còn có thể tăng giá thêm. Thật sao? Đây là chính câu nói đấy nhé.